Xin chào tất cả các bạn lại trở lại với channel Tô Vẽ Tranh trên kênh YouTube của mình. Và hôm nay mình sẽ tô màu cho các bạn một bức tranh, một cây thông Noel với gương mặt cười đang như thế này. Chúng ta cùng nhau đi vào cái video ngày hôm nay nhé. Và tiếp theo là mình sẽ sử dụng màu vàng của để tô cho cái ngôi sao trên đỉnh nhé. Tiếp theo mình sẽ sử dụng cái video này, cái màu xanh đậm này một chút để tô màu cho cái các cái viền của cây thông này nhé. Và bức tranh về chú chuột Tiki Baby này đã được mình hoàn thành. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi hết video tô màu này của mình nha. Và like, đăng ký kênh để có thể theo dõi những video tiếp theo trên kênh YouTube của mình. Cảm ơn tất cả các bạn. Hello, chào mừng tất cả các bạn đến với channel YouTube của mình. Hôm nay mình đã chuẩn bị sẵn một bức tranh về một con công này rồi đó. Và hãy cùng mình tô màu cho bức tranh của chú công này. Và với chú công này thì mỗi phần lần với sau mình sẽ tô một màu khác nhau. Trước tiên thì mình sẽ tô màu xanh lá. Tiếp theo mình sẽ sử dụng màu xanh lá mạ để tô bóng, đánh bóng cho cái cây thông này. Và
Mình sẽ sử dụng cái màu xám này tô cho cái phần bên trong của cái miệng này nhé. À, cả cái lông mày nữa. Mình sẽ sử dụng màu đỏ để tô màu cho lưỡi của cái cây này. Mình sử dụng cái màu xám này để tô cho cái thân cái trụ ở phía dưới này. Và video tô màu cho cái cây thông Noel này của mình đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo. Các bạn nhớ like, subscribe cho kênh của mình nhé. Xin cảm ơn.